Hà Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự đồng hành từ nhãn hàng Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Mắt thì nhìn vào phim nhưng mà đầu nghĩ chỗ khác. Nhớ nhau không chịu được, vừa vào phóc là nhìn là em muốn nhảy vào chén luôn rồi. Nhìn một chén luôn rồi. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Xin chào hai em. Vâng, hello anh chị. Dạ vâng ạ. Chắc là em xin tự giới thiệu, em là Ứng Duy Kiên, hiện tại giờ đang làm đạo diễn. Rồi còn em. Dạ, em là Huyền, em 32 tuổi. Hiện tại em kinh doanh cửa hàng váy cưới. Huyền 32 rồi, Kiên Dạ. bao nhiêu? Em 27 tuổi. Vậy là Kiên bị già hơn Huyền nhiều lắm á nha. Em bị già hơn ạ. Cái tình yêu của các bạn bắt đầu như thế nào? Bọn em gặp nhau là vào một cái ngày làm việc. Bạn này bạn đi quay, còn em thì làm make up. Thì đợt đấy là bạn này bạn đang buồn, tại vì là vừa mới chia tay người yêu, đúng không? Vâng. Đấy em bị lừa tình. Cái đó là cái câu chuyện này cách đây bao nhiêu năm rồi? Năm 2014 á. Em đi làm cái dự án đấy thì là bạn bè có bảo là bây giờ mày đang buồn như thế thì thôi tao giới thiệu cho mày hai đứa này, xinh lắm, thì là cho em xem ảnh. Thì cũng đều hơn tuổi em hết. Xong rồi cũng bảo với cả em là bây giờ xác định cô này thì cô có con rồi, yêu rồi để chén thôi. Cô này thì chưa có nhưng mà khó tính. Đấy. Thì tất nhiên là em xem ảnh thì em thích cô có con hơn, thì cô ấy trông ngon thật. Là cô Thì... kia chứ không phải vợ em. Đúng Không rồi, phải. xong rồi đến trường quay gặp cô kia thì lại không được như ý của mình. Nhìn thấy cô này thì cảm thấy rằng Nhìn là thấy cô ở này ngoài khác. có Khác thần hơn thái trong tốt ngoài hơn. ảnh, đúng Vâng, không? đúng rồi. Với cả chảnh, em ấy thích con gái chảnh. Mà ngày xưa em cũng chảnh. Ngày xưa em mà đi tán gái là gái đổ luôn. Nhưng mà gặp một cô này phát là ra hỏi là đã ăn sáng chưa? Không trả lời, rồi thuốc rồi hút. Thế nên là em bảo thôi Bất ngờ rồi, luôn. xong rồi, nghe là được rồi. Thế là cũng vào phím là chị ơi em thích chị này, em thích chị này. Thế còn em thì sao? Lúc đầu là không để ý gì thật. Rồi ai là người chủ động tỏ tình với người kia? Em. Có dễ dàng không? Không, lúc đầu cũng không dễ dàng lắm. Khoảng thời gian đầu thì em cứ chị rồi em rồi vâng ạ. Lúc đầu là em không để ý đâu. Thì vì kém em tận 5 tuổi á, em nghĩ kiểu như là em thôi. Thì em chỉ nghĩ là vui vui thôi. Xong cũng ngoan lễ phép. Thì Lần xong đầu có tiên tình đi cà phê cảm với nhau là ngồi nói chuyện nhau 4-5 4-5 tiếng tiếng luôn. Nhưng mà lúc đó là tụi em làm việc ở ngoài kia hay là trong này? Dạ ngoài kia, bọn em cưới nhau xong rồi em vào. Cái lần mà anh ấy tỏ tình với em á Dạ. thì nó như thế nào? Và lúc đấy là đi đưa nhau đi chơi về, xong rồi nhắn tin, nhắn đến tận 2 giờ đêm. Tự đưa đẩy Nhưng mà nhau tỏ thôi. tình là tình qua điện thoại thôi. Tin chat đấy là nhau, hôm sau người yêu nhau luôn. Nhưng mà lúc đó là em đã xác định rằng là cái tình cảm mà em dành cho cô này đó là thật lòng. Bọn em có nói với ở nhau, yêu nhau thì mình cứ biết rằng là mình, thứ nhất là mình yêu nhau mình phải thật lòng. Thứ hai là mình sẽ không gây phốt cho nhau. gây phốt gì cho nhau hết. Thế là được rồi. Còn cái chuyện mà có như thế nào thì cái đấy tính sau. Rồi các em làm cái công việc làm phim thì chắc chắn là sẽ thường xuyên đi xa. Vâng. Đó. Dạ. Thì đi xa thì có đi xa không? Đi xa, có đi xa là như nào? Tiếng lòng ở xa đó thì có đi xa không? Ý anh Thuận hỏi em á là em có chén không đấy. Có chứ. Đấy. Yêu phải chén. Yêu là phải chén nhé, yêu không chén thì chán. Chén Là quan sau trọng. khi tỏ tình đúng không? Đúng rồi. Tất sau khi- nhiên rồi. Các lần đầu các bạn đi Vâng. thì là nó là ở đâu? Đi Ở khách sạn thì khách sạn Khách ạ. sạn. sạn đúng không? Đúng rồi. Nó vui không? Vui chứ anh. Sướng. Chị Chờ dụ mãi. em hay là em dụ chị? Chắc là cả hai dụ nhau. Hôm đấy ra là vợ em có hơi mệt. Em bị ốm. Hai người đi xem phim với nhau. Đấy, xong rồi em mới bảo là Đi xem Thôi, phim đi về. mà mắt thì nhìn vào phim nhưng mà đầu thì nghĩ chỗ khác. đúng không? Thôi bây giờ về nhà sớm quá rồi thì nhớ nhau, không chịu được. Ra ngoài đi về khách sạn đi. Thế là quyết định là đi khách sạn ở với nhau. Và ấn tượng. Chắc là trước giờ em toàn yêu trẻ con nên là nhìn thân thể của trẻ con em cảm thấy không thoải mái. Vì trông trẻ quá. Mà yêu người phụ nữ trưởng thành tất nhiên là nó sẽ là làm cho em bị cuốn hút hơn nhiều. Vừa vào phóc là nhìn là em muốn luôn rồi. Chén luôn. Nhìn một chén luôn rồi. Rồi cái chuyện tình cảm của em á với bạn gái em lúc đó đó, cái tình yêu của các bạn có công khai không? Bọn em phải khoảng 3-4 tháng sau bọn em mới công 3-4 khai. tháng sau. Gia đình mình đón nhận cái việc đó như thế nào? Gia đình là phải 5 tháng sau. Ví dụ. Khi mà bọn em đã xác định bọn em đến với nhau rồi á, bọn em cùng nhau kinh doanh. Đến khi mà ra mắt bố mẹ hai bên cũng rất là thuận tiện. Gọi là các cụ phải tin rằng á là
hai đứa đến với nhau là chúng nó có thể Vâng, xây dựng một cái gì đấy. tạo cơ đồ đó. Cái quán đó là ở Hà Nội. Vâng, Dạ. còn đấy ở Và ngoài. bây giờ là tụi em đang ở Sài Gòn. Dạ Vâng, bây giờ Công việc em định của em cư bây giờ trong là này. sao? Đúng rồi ạ. Ồ, là tụi em có em bé chưa? Dạ em có rồi. Không động phòng dính luôn. Tụi em bắt đầu lập nghiệp đây thì mọi thứ nó suôn sẻ như ở Hà Nội không? Xong có nhiều. Ở ngoài kia thì bạn ấy cũng có một chỗ đứng rồi, mà vào đây thì mình cái gì nó cũng mới ạ. Gần như rằng là thời gian đầu bọn em không có công việc gì. 5 tháng là 5-6 tháng liền. sau 5 tháng thì Mình khẳng định được cái vị trí và cái chỗ đứng của mình thì không chính phải xác không phải. hơn. Sau 5 tháng thì bọn em có em lúc đấy thì em mới chuyển sang làm đạo diễn. Đó thì em làm gì? Trước đấy em làm quay phim với cả đạo diễn hình ảnh. Rồi là Đỡ ở đây nhiều. luôn chứ có ra Hà Nội trở lại không? Có gần Tết thì em ra Hà Nội thôi. Ra trước khoảng 1 tháng vì Kiên còn bận việc ở trong này. Vợ với lại con là ôm nhau ra Bắc. Vâng, đúng rồi. Mình Kiên trong này luôn. Đúng rồi. Lúc đó Kiên sao? Ôi hoảng lắm chị. Hoảng Hoảng sợ luôn. hoảng sợ luôn á. Hoảng sợ luôn, rất nhiều thứ phải lo. Lúc nào cũng lầm lũi ở nhà một mình. Có bị stress không? Stress chứ anh, em trầm cảm luôn. Giải quyết cái trầm cảm đó bằng cách nào? Ra với vợ thôi. Tức là như vậy là ông Kiên ông trầm cảm là vì ông nhớ vợ nhớ Vâng. con. Nhưng mà cái triệu chứng gì mà em khẳng định rằng đó là trầm cảm? Em hay nghĩ linh tinh. Xong rồi em cứ đi lại trong nhà nhiều. Rồi làm một cái gì đấy em cũng bị đắn đo. Rồi em thức đêm nhiều này, rồi uống cà phê nhiều này, rồi làm việc cũng quá sức nữa, các thứ nữa. Nên là mình bị cục tính, làm cái gì cũng muốn chửi, làm cái gì cũng muốn đánh người khác. Đấy. Nhưng mà Nên lúc em đó- cục xúc. Từ đấy em cục xúc. Lúc đó em biết không? Đến lúc mà bạn ấy ra rồi ấy, em gặp chồng em rồi thì em hơi hoảng. Bởi vì em thấy rằng là khác, em biết. Em nhận Không được kiểu luôn. tình cảm nữa, không kiểu tình cảm giống ngày trước. Lúc đó chắc xuống sắc lắm đúng không? Xuống Lúc lắm á. đấy bạn ấy gặp em mà bạn ấy mừng như là trẻ con được đi Trời ơi. đi Thôi mà tham em thấy quan như thế á. mới là kiểu cảm xúc thật ấy. Cũng hay mà. Đâu nhưng mà Kiểu- bạn kiểu- nói như thế nào? Bạn Bạn ấy kiểu ví dụ nếu bình thường đi chơi ít khi bạn nhận xét tiêu cực á, nhưng mà đi là toàn nhận xét tiêu cực thôi. Xong rồi về tối về toàn ôm vợ, xong rồi bảo rằng là cái thời gian qua anh nhớ em lắm, với cả Hay buồn thì- lắm. tức là mọi thứ nó đều trở nên gọi là hơi quá một chút. Đúng rồi. Đúng rồi. Mà Thôi đơn nói giản em đi ra trên đường giết. thôi, mình nhìn thấy một cái xe đặt ngang đường rồi em cảm thấy khó chịu và rất là ghét và muốn tìm chủ xe để chửi cho người ta một trận. Vậy hả? Xấu xí và đánh đá kinh khủng khiếp luôn. Trầm cảm như kiểu trầm cảm thay vợ. Chồng nào sơ sinh. Xấu xí lắm. Rồi bây giờ thì tất cả mọi thứ là yên ổn hết rồi đúng Dạ không? vâng. Anh ấy có tật xấu gì không? Tật xấu của chồng em thì có chứ ạ. Thì gần đây là hay cọc cằn, hay to tiếng, mà ngang á. Vâng, em bị cục tính. Ngày trước thì bạn ấy không nóng như thế đâu. Rồi bây giờ tới em nè. Bây giờ vợ em có tật xấu gì không? Hiện tại thì em chưa tìm được. Thì hiện tại bây giờ là em vẫn cảm thấy vợ em tâm lý vẫn đẹp. Em bừa bộn hơn chồng em nhiều. Đi đâu du lịch hay như thế nào á là toàn chồng em xách vali thôi à. Tại vì em mà xách thì lát sau chồng em ra chồng em bỏ ra Phải xách sắp lại. Vâng, đổ hết ra. cái điều đấy cũng không chắc quan yêu trọng. em quá nên là bạn không nhìn những cái nhỏ đấy. Đúng rồi. Thì em cũng không hay để ý tới tật xấu của người khác. Chỉ cái gì nó chướng mắt quá ở đầu thì mình mới nói thôi. Hiện tại nó hoàn hảo. Vâng. Hiện tại Như vậy đúng chắc rồi, chắn phải là- dùng từ hiện tại. Chưa biết được Cũng- tương lai cũng- như nào. không cần gì phải thay đổi đúng không? Vâng, đúng chính xác. Em có mong Em- chồng em thay đổi gì? Em chỉ mong là chồng em thứ nhất là bớt ngang hơn, với cả nhẹ nhàng hơn thôi. có nghĩa là trở lại như là Kiên của ngày trước á. Kiểu Dạ, đấy. dạ. Vợ Thì đúng rồi, muốn thỉnh là thoảng Kiên- vợ em có nói là anh khác trước nhiều quá. Đó, cho nên giờ vợ mong muốn Tâm lý Kiên á. trở lại như ngày trước á. Vâng. Còn Kiên có muốn vợ thay đổi gì không? Không, em thì em vẫn muốn vợ em như này này. Nhưng mà cô ấy có khi nào mà quên đi cái bản thân mình để mà chỉ có lo cho chồng, lo cho con, lo cho gia đình mà không có cái thời gian cho bản thân mình không? Em á. Có chưa ạ? Đó. Nhưng mà thật ra nó nói có thế em thấy vợ em vẫn đẹp lắm. Lúc mà vợ em đẻ xong ấy, thì cũng mất khoảng 2 năm ở nhà chỉ có nuôi con rồi đọc sách về bỉm sữa rồi tất cả các chủ đề cũng đều chỉ vì là con thôi. Ra ngoài gặp bạn bè của em hay bạn của cô ấy cũng toàn nói chuyện về những cái vấn đề như thế. Nên là em cũng kiểu cố gắng để làm sao để cho vợ em đi ra ngoài nhiều hơn, rồi quan hệ nhiều hơn, rồi làm đẹp nhiều hơn. Vì thật ra đúng đất đấy là tuềnh toàng. Trông cũng chán chán nhưng mà Em là một Cần anh chồng phải- rất là tâm lý á chứ. vâng. Đối với tụi em á, chị cảm nhận một điều á là Kiên rất là thương vợ. Dạ. Yêu vợ, Vâng, rất đúng là rồi. thương vợ. Thế em tìm được ở vợ em rất nhiều những cái cảm xúc mang lại cho em. Đúng rồi. Người vợ, người bạn,
Bạn ấy ở nhà mà em mà buồn, bạn có thể mặc xịp, bạn đứng bạn nhảy múa cho Đó em. đó. Đó chính vì vậy mà khi mà xa em một thời gian thôi, có 1 tháng trời thôi mà bạn bị trầm cảm Vâng. là em biết là bạn thương em cỡ nào. Tức là em là một cái điều gì đó mà cần thiết vô cùng trong cuộc sống của bạn. Nó giống như hơi thở vậy đó. Vâng. Em quá hạnh phúc khi em có một cái người đồng hành với mình như vậy. Thường những người đạo diễn á, họ cái cảm xúc của họ thay đổi dữ lắm. Họ Vâng. phải tìm rất nhiều chất xúc tác bên ngoài tạo cái cảm hứng, nhưng mà em đã mang đầy đủ những cảm xúc đó cho bạn rồi. Thì thành ra là hai bạn á, là cũng giống như là món quà mà thượng đế á, tặng cho nhau á. Tức là ông đem Kiên lại cho em, ông đem em lại cho Kiên. Vâng. Chị nghĩ là như vậy. Cần phải có nhau đó. Vâng. Thôi Tức là- xin chúc mừng hai em. Chúc tụi em hạnh phúc thôi à. Chúc Dạ. hai em hạnh phúc như thế này mãi mãi. Xin chào. Thì anh này nửa đêm ngồi dậy mò mẫm xong rồi xin xỏ, em là không cho, mới quen mới đi chơi với nhau mà đòi muốn cái gì. Tối hôm thứ hai cũng là đòi tiếp. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng dành một tràng pháo tay tiếp nữa để cùng chào đón cặp vợ chồng thứ hai. Rồi, mời hai em giới thiệu về mình. Em chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận. Em tên là Hoàng Trung, em năm nay 24 tuổi. Nghề nghiệp đang là cắt tóc. Còn em? Dạ, chào anh Quốc Thuận, chào chị Hồng Vân, chào toàn thể khán giả. Em tên là Ánh Quyên, năm nay em 22 tuổi. Nghề nghiệp của em là nhân viên bán hàng ạ. Em bán hàng online hay sao? Dạ không, em bán hàng tại shop, em bán mỹ phẩm ạ. Bây giờ hai em hãy cho anh biết rằng là lần đầu tiên các bạn gặp nhau là ở đâu và cái mối tình của các bạn nó bắt đầu như thế nào? Dạ, lần đầu tiên em gặp vợ em là khách hàng của vợ em. Em đi mua mỹ phẩm để tặng cho bạn gái. Thật là trớ trêu. Không, bạn ở đây là con gái. Không, bạn là con gái chứ không phải Dạ. bạn gái đúng không? Dạ đúng. Ban đầu thì em cũng không có ấn tượng gì, chỉ là thích cái giọng nói thôi. Rồi sau về thì trên Zalo cũng có kết bạn với nhau á chị. Em cũng nhắn tin chúc cũng ngon hàng ngày. Ủa, Xong nhưng rồi mà sao có Zalo? không, lúc em Zalo em là kết bạn nhiều người lắm chị. Không biết có lọt vô bạn này luôn. Chắc lọc ông tìm Zalo. xung quanh đúng không? Dạ đúng rồi. Đúng không? Chức năng Tìm xung quanh mà giới hạn độ tuổi từ 16 đến 20 đúng không? là chỉ chọn nữ thôi. Lần đầu tiên em gặp ảnh thì như thế nào? Dạ thì lần đầu tiên gặp thì cũng như là khách hàng của em thôi, em cũng tư vấn như bình thường vậy á, em cũng không có ấn tượng gì nhiều. Nhưng mà về sau đó thì có người nhắn tin cho em. 1 tuần sau thì em mới biết là anh này, chứ em còn không biết ổng là ai nữa mà. Rồi Dạ. 1 tuần sau lý do gì mà biết là bạn này nhắn? Dạ là anh này quay lại chỗ em mua hàng tiếp, rồi em mới nhận ra là cái anh này là vừa nhắn tin cho mình 1 tuần vừa rồi. Cái lần thứ hai em quay lại Dạ. mua hàng đó là vì em mua thêm cho một người bạn gái khác nữa, hay là vì em muốn quay lại để mà em gặp bạn đúng này rồi kìa. Dạ. nữa, Dạ, bạn mua khác. thêm một bé bạn gái nữa? Dạ. Cho bạn gái nhiều dữ bay. Bạn là con gái chứ không phải là bạn Phải không? Bạn là con gái hay là? Dạ đúng rồi, bạn con gái. Đến bao lâu thì em mới chính thức tỏ tình với cô gái này? 1 tháng sau thì 1 tháng sau. Và tại sao em lại tỏ tình với cổ? em cảm thấy là sống là không thể thiếu cổ. Nhưng mà em biểu hiện như thế nào khi mà em bắt đầu thả thính? Ngoài Dạ, cái chuyện bữa- nhắn tin ra thì còn thả Dạ. kiểu gì nữa? Dạ thì em nhớ là lúc đó là em còn đang đi học bổ túc, vừa học vừa làm với chị. Thì anh cái này cứ ngày nào cũng đưa em đi học. Tới giờ em đi làm thì chở em đi làm, rồi đưa em về mua đồ ăn cho em, mua trà sữa. Cái ngày nào cũng vậy, cứ liên tục trong vòng 1 tháng. Thì hôm đó thì ngày 20 tháng 10 á, bình thường thì hay đưa em đi về cũng mua đồ ăn, hôm đó không mua đưa em về nữa. Trời thì mưa, em đi về có một mình thôi. Cái sau em cũng thấy tủi thân nữa, đã không đưa về còn không có quà. Cái xong rồi em mới vừa vô trong nhà, lòng thì ấm ức lắm. Vừa mới vô nhà thì anh này điện kêu là ra ngoài đi, anh có bất ngờ cho em. Thì em ra ngoài thì thấy anh này mưa ướt tầm tã vậy đó, không mặc áo mưa gì hết. Đưa cho em cái hộp quà, mở hộp quà ra là cái cây son mà cái màu em thích nhất luôn. Dạ, anh còn dùng khổ nhục kế nữa. Là anh nói là anh bị té xe, trầy tay trầy chân vì đi mua quà cho em. Thế là em cảm động của em đồng ý luôn. Dính luôn. Dạ. Mà đừng có nói cây son nó mua tại cái tiệm cô này Dạ. luôn nha. Em canh vợ em làm về mới mua cho tạo bất ngờ, cho y chang vợ em không biết gì hết. Tức là mua cây son của tiệm em để tặng Dạ. cho em luôn. Dạ. Trước khi cưới á, là có đi đâu chơi xa với nhau không? Dạ có, thì em có đi Đà Lạt, lần thứ hai thì đi về miền Tây. Chuyến nào vui? Dạ, Đà Lạt vui đi không? Đà Lạt vui hơn. Vậy hả? Nó vui làm sao em đi? Dạ đi Em hỏi đi. Chị Hỏi biết em muốn hỏi gì luôn á. Đi Đà Lạt bao lâu em? Dạ đi 3 ngày ạ. 3 ngày. Dạ. Ở khách sạn, ở chung, ở riêng? giải chung, Ở chung. Có gì vui không mấy đứa? đi phòng 2 giường á. Hai Đêm đứa. đầu thì Sao mấy đứa phung phí quá vậy?
phòng 1 giường đi cho nó rẻ tiền, đúng không? Rồi đêm đó có xin xỏ gì không? Dạ có nha anh. Đêm đó thì ngủ lúc đầu là em định ngủ hơn đứa 1 giường, nhưng mà sau thì 2 đứa 1 giường, giường kia để đồ. Từ bữa tối đó thì em cũng định là hơi ngủ bình thường, hơi sáng hôm sau đi chơi, tại vì cả ngày đi được rất là mệt chứ mỏi chân rồi. Thì anh này nửa đêm ngồi dậy mò mẫm xong rồi xin xỏ, em là không cho. Cái xong anh bực bội khó chịu nằm mà cứ dằn mặt dằn mâm vậy đó. Cái tới sáng qua hôm sau đi chơi, đi với em hỏi em ơi em có phải con gái không vậy, sao đi chơi mà nằm chung 2 đứa nam nữ mà không có giảm giác gì hết, không có muốn gì hết hả? Cái sau em mới nói chứ muốn cái gì, mới quen mà đi chơi với nhau mà đòi muốn cái gì. Cái xong rồi tối hôm thứ 2 cũng là đòi tiếp, em lại sợ quá em mới khóc, em đòi đi về. Anh này nằm ngay cửa khách sạn, cái nằm đó với ôm cái ba lô này nè, không cho em đi ra khỏi mở cửa. Làm gắt ngang cửa luôn. Dạ. Tức không cưng, tức hay là tuổi? Dạ về nói chung là thấy hụt hẫng cái gì, Hụt hẫng. vỡ kế hoạch của mình. Vợ cái Tại vì đi Đà Lạt là cái cũng hừng hực khí thế. Dạ mà. đúng rồi. Ai ngờ hai đi nằm trắng cửa. rồi là giữ gìn như vậy cho đến lúc cưới nhau luôn. Dạ tới lúc gần cưới em cũng có chuẩn bị tâm lý rồi, tại vì nghĩ là 2 đứa sẽ cưới nhau. Thì chuyện đó thì sớm muộn cũng sẽ có thôi. Em có tìm hiểu với mấy chị mà có kinh nghiệm rồi á, thì mấy chị nói là không sao đâu. Cảm giác đó là sảng khoái, với lại là giảm stress cho cả hai nữa. Nên em cũng chuẩn bị tâm lý như vậy, nên là em cũng không có sợ gì nữa. Các em bây giờ có con chưa? Dạ hiện có em bé được 6 tháng ạ. Sao hả? Em lấy nhau được bao lâu rồi? Đã cưới được cũng 5-7 tháng. Rồi bây giờ ở với nhau được 1 năm 7 tháng thì các em còn quá trẻ, quá son. Vậy thì tật xấu nó có lòi ra không? Có nhiều tật xấu không? Dạ có nhiều lắm chị. Em sợ kể hết chương trình này người ta cắt đi về hết, em còn chưa kể xong nữa. Vậy Thôi bây giờ mình kể đại khái thôi. kể những cái nào mà Kể xấu những nhất cái- đi. Có một lần đó là em làm mất cái bông tai của mẹ em mua, tại vì lúc đó là em không có đeo bông. Chồng em mới mua cho một đôi, thì lỡ đó em làm rơi trong nhà tắm á. Em chưa tìm thấy, thì chồng em rất là quý những cái món quà mà mang giá trị là kỷ niệm á chị. Nên là chồng em mới la lớn tiếng là cái đồ không biết giữ của. Em nghe cái câu đó rất là nặng, em rất là buồn, em khóc nhiều lắm. Mình bị Sụp đổ dạ, vậy sụp đó, đổ sụp cái đổ hình á. tượng mà người chồng của mình. Nhưng mà sao có tìm được không? Dạ có chị, nó rơi trong nhà tắm thôi. Dạ. Trời chưa gì đó. Đó là một tật xấu. Lớn tiếng với vợ. Rồi gì nữa? Chồng em nói nhiều lắm chị. Em nhân viên bán hàng em đã nói nhiều rồi, chồng em nói nhiều gấp đôi em. Em không thể nào chịu nổi, em đi làm về rất là mệt rồi. Chồng em nó cứ lải nhải, làm cái này chưa, làm cái kia chưa, sao chưa làm, cứ nói riết em không thể nào chịu nổi, em đã rất là chịu chết luôn. Em chỉ cần chồng em tắt cái đài giùm em cái là em đỡ mệt Em liền. khỏe luôn đó. Dạ. Nói nhiều hơn em. nhiều. Dạ Đó. đúng rồi. Có bao giờ mà gây lộn rồi đánh lộn chưa? Dạ cũng chưa có đánh lộn, nhưng mà lúc đó thì nói em không nghe, em cũng bướng quá thì anh mới nóng lên, ổng lấy cái điện thoại của em á, anh đập. Thì em cũng tức quá, thì hai vợ chồng thì có đánh nhau, thì là anh tát em một cái thôi. Dạ thì em cũng có đánh lại. Mà sau đó rồi- vô phòng khóc rắm rứt hay là làm gì? Dạ không, em gọi về cho mẹ, em nói là con bây giờ con về mẹ ở, con không ở đây nữa. Ở đây ai cũng ăn hiếp con hết trơn á, không có bênh vực gì con nữa. Thì sau đó thì mẹ cũng giải quyết cho hai vợ chồng ở lại với nhau, thì kêu là vợ chồng giận thì đầu giường cãi nhau, cuối giường hòa. Nên là tụi em cũng hòa lại với nhau, thì không có giận cái chuyện đó nữa. Rồi bây giờ còn gì nữa không? Ở nhà có chơi với con không? Có chăm sóc con kỹ lưỡng không? Dạ cũng chăm sóc con, cũng thương con lắm. Nhưng mà có buổi tối là mê ngủ, không có vậy mà chăm con giùm em, hay là con khóc cũng mặc kệ một mình em tự lo hết à. Hai đứa còn nhỏ quá, còn trẻ tuổi này tuổi ăn tuổi ngủ mà. Rồi bây giờ tới em đó. Vợ em có tật xấu gì không? Dạ hay cắn lắm anh, nhiều khi trên người em nó đầy thương tích hết à. Em quýnh về em nhẹ cái, và em quýnh lại em mạnh hơn gấp 10 lần vậy. Vậy á hả? Miếng Và trả em miếng. dữ lắm. Ăn miếng Ăn mà- 1 miếng trả tới 3 miếng. Đúng lận. rồi, Đó. ăn 1 miếng trả 3 miếng. Rồi sao nữa nè? Lại hay ở bừa bộn lắm chị. Bừa bộn. Dạ. Rồi nấu ăn có ngon không? Không ngon mắt, không ngon miệng gì luôn. Đó. Em tả thử coi cái món mà không ngon mắt, không ngon miệng là nó làm sao? Món canh thì canh gì cũng đục ngầu hết anh. Còn món chiên hay là kho thì chị thấy cái màu tối tối thôi. Màu tối tối thôi. Dạ. Đổ nước màu quá trớn rồi sao vậy? Còn chiên trứng thì sao? Chiên trứng thì bình thường nha. Thì được đúng Dạ không? Thôi chiên trứng có cái màu vàng là được rồi. Các em còn quá trẻ, cho nên cái chuyện mà đêm đến thì sinh Dạ, đúng hoạt rồi, quá vợ trẻ. chồng có thường xuyên, có vui vẻ được không? Có hòa hợp không? Vậy lúc vợ em vui theo hợp, còn lúc vợ em không vui á thì đạp ga hoặc là nằm như zombie vậy á. Làm như zombie vậy đó hả? Dạ. Là hù hả? Thôi em cho em đi ngủ luôn. Em tự nhiên là em cảm thấy là em không có cảm giác hay sao?
Dạ thì sau khi sinh xong á thì em lại không muốn những cái chuyện sinh hoạt như vậy. Chuyện đó là làm em rất là khó chịu, mệt mỏi và em đau đớn, là em không muốn làm thường xuyên như lúc trước nữa. Nên là những khi nào mà em vui vẻ thì em cho, còn không thì em cứ nằm đi ngủ, mặc kệ ông tự ngủ, ông cứ khó chịu bực bội gì đó ông tự đi ngủ luôn. Nhưng mà đó là chuyện trước đây hay là tới bây giờ luôn? Dạ tới bây giờ vẫn vậy. Tại vì em bé mới có 6 tháng mà. Dạ đúng rồi. Em bé cái thời gian này là cái thời gian mà cái tiết tố nữ thay đổi dữ lắm, không có sao đâu. Dạ. Đó là bình thường, không có sao hết á. Nó không phải là một cái bệnh lý gì hết, mới là hầu như ai cũng vậy á, chứ em đừng có lo. Tại vì á bây giờ á, thứ nhất là sanh cái thời gian mà dành cho con buổi đêm nó quá mệt. Em hiểu không? Mệt mỏi lắm, cho nên rằng em cũng chưa có sẵn sàng cho cái việc đó. Cái cơ thể của người phụ nữ đó nó có cái sự thay đổi, nó chưa trở lại như bình thường ngày trước. Thì nhiều khi vợ em cũng không có muốn ở trong cái trạng thái mà gọi là nó chưa trở lại như ban đầu á. Đó thì cũng không muốn cho chồng mình thấy cái điều đó. Tức là rất nhiều những cái nhỏ nó gộp lại, nó tạo thành một cái áp lực cho vợ em, mà để cho vợ em không còn cảm thấy thú vị ở cái chuyện đó nữa. Em hiểu không? Thành ra là cái điều đó nó bình thường thôi cưng. Em phải hợp tác với vợ em để cho vợ em giải tỏa được tất cả những cái điều đó. Thì sinh hoạt vợ chồng trở lại bình thường thôi. Bây giờ mong muốn vợ thay đổi điều gì? Dạ em muốn vợ em là bớt giận hờn lại. Hay giận hờn không? Dạ đúng rồi, như con nít vậy á. Nít mà 22 tuổi là nít đó. Còn gì nữa không? Biết lo cho nhà cửa con cái rồi tập nấu ăn cho ngon hơn. Rồi bây giờ tới em đó, em mong muốn anh ấy thay đổi điều gì? Dạ thì em yêu cầu đầu tiên của em là anh bớt nói lại, nó ít giùm em thôi. Dạ. Thứ hai là ví dụ hôm nào mà em có đi làm mệt á thì anh chăm con phụ em, hai đứa thì cùng chăm nhau chăm con thôi, đừng có để một mình em chịu không nổi. Dạ. Chia sẻ đó em. Đúng rồi, chia sẻ với em. Nhiều khi chia sẻ ban đêm, nhiều khi cô ấy sẽ trở lại sớm. Đúng không nào? Rồi gì nữa? Em mong muốn chồng thay đổi gì nữa? Dạ chỉ hai điều đó thôi chị. Dạ. Vậy em làm được không? Dạ được, em cố gắng. Đúng không? Cố gắng nha, cố gắng chia sẻ với vợ đi. Rồi, xin chúc hai em hạnh phúc. Cảm ơn chị ạ. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phần quà đến từ Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm cao ban long, nhung hưu và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc của Trung ương 3, giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh như bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Và món quà thứ ba đó chính là một cặp đồng hồ đến từ thương hiệu SR Watch. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một phần quà là chiếc túi xách Susen thương hiệu đến từ Dubai, từ nhà phân phối túi xách Uyên Lưu. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu trả lời nhé. Vợ bạn ghét con gì nhất? Đỏ. Vợ bạn ghét con gì nhất? Quay ra. Con sau. Vợ kia ghét con gì nhất? Con vẹn. Hay quá, hay quá. Mời hai anh chồng bước lên một bước. Mời hai bạn quánh tù xì với nhau. Rồi chuẩn bị. Quánh tù xì. Mời hai vợ chồng Kiên lựa chọn đi 4 màu: đỏ, vàng, hồng, xanh. Màu gì? Thích màu gì? Anh thì luôn luôn thích màu đỏ rồi, không có kiểu. Rồi Kiên thích màu đỏ đúng không? Rồi. Hai vợ chồng em thích màu gì? Dạ màu vàng. Màu vàng. Không lẽ định mệnh tôi lại là cái chiếc khung màu hương này sao? Bây giờ thì Quốc Thuận với chị Hồng Vân sẽ mở ra trước. Mời quý vị nhà đếm nào. 1, 2, 3. Rồi, mời hai cặp vợ chồng chúng ta đặt tay lên thùng, chuẩn bị mở nào. Đếm. 1, 2, 3, mở. Chúc mừng cặp vợ chồng của anh Kiên đã nhận được một phần quà đến từ sản phẩm kiều sắc Trung ương 3. Chúc mừng cặp vợ chồng của hai em đã nhận được phần quà, đó chính là một cặp đồng hồ đến từ thương hiệu SR Watch. Thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ Chồng Son của tuần này đã hết. Thay mặt chương trình, chúng tôi cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu đã đồng hành cùng với các cặp vợ chồng son. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ Chồng Son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz, trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần
Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son. Đêm đó về khách sạn á, cái tự nhiên đè em ra làm cho hai nháy. Anh ơi hỏi cái gì nữa? Cái nữa. Cái em cảm thấy như em bị tổn thương á anh. Và đến cứ một ngày quyết định đó là bắt đầu là đó, anh ơi anh có cưới em đúng không? Tất nhiên rồi em, nhưng mà chắc chắn là anh không nghĩ vậy. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.